Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh tôm chiên nha. Một công thức mới lạ, bánh tôm chiên với đậu xanh với lớp bột giòn xốp nè. Bánh này thì các bạn có thể ăn cùng với rau cải, hoặc là ăn bún nước mắm, hoặc là mình ăn cùng với nước leo. Tất cả các món ăn đều có thể ăn kèm. Rất là dễ làm mà ngon nữa, thì mời các bạn cùng vào bếp để cùng thực hiện với mình nha. Đầu tiên thì mình chuẩn bị đây là 100g bột gạo lọc, 50g bột chiên giòn, 50g bột mì đa dụng. Thì ba loại bột mình dùng là 200g nha. Để có cái độ giòn cho bánh thì mình dùng cái nước có ga. Các bạn có thể dùng soda cũng được. Và mình có tiếp là 50g đậu xanh. Đậu xanh này thì mình ngâm nước cho mềm, xong rồi hấp cho nó chín, hoặc là nấu cho chín cũng được nữa. Gia vị thì mình có nửa muỗng cà phê bột ngọt, nửa muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê hạt nêm và tiêu xay. Đây là ba loại bột mình dùng để làm bánh, thì các bạn dùng hiệu nào cũng được nha. Rồi bây giờ mình pha bột nè, cho hết bột gạo, bột chiên giòn cũng như là bột mì hay là bột mì đa dụng cũng được nữa. Nếu như mua lẻ thì nó là bột mì ngang á. Rồi gia vị mình cho vào luôn. Thì phần gia vị này các bạn cho cái bánh nó vừa ăn luôn. Mình sẽ trộn sơ cái nha, cho gia vị cũng như là ba loại bột nó đều với nhau trước. Xong rồi các bạn sẽ cho nước có ga, thì mình cho vào 300ml. 200g bột thì mình cho 300ml nước. Nước có ga hoặc là soda sẽ giúp cho cái vỏ bột của mình nó giòn ngon, và cái bánh nó có cái độ xốp, thơm ngon nữa. Rồi mình trộn đều lên nha, cho hỗn hợp bột này nó tan ra. Bột đã tan mịn rồi nè. Rồi mình sẽ để yên vậy 15 phút cho bột nở ra thì bánh nó mới ngon. Ở đây thì mình có 5 tép tỏi mình băm nhuyễn ra. Thì khi cho vào bột các bạn chiên bánh lên, cái bánh nó sẽ thơm ngon đặc trưng. Và đây là mình có tép, mình dùng 200g tép. Thì các bạn chọn cái loại mà tép nhỏ nhỏ vậy nè. Đây là cái tép bạc non á, hay còn gọi là tép xong á. Mình lặt cái đầu bỏ đi. Quay trở lại thao bột, mình để 15 phút. Để bột 15 phút thì bây giờ các bạn sẽ khuấy đều lên. Sau đó mình sẽ cho tỏi băm vô, hoặc là các bạn cho hành lá cắt nhỏ mình cho vô cũng được nữa. Và đậu xanh thì mình cho phân nửa, còn phân nửa mình chừa lại. Khuấy đều lên nha. Thì phần bột của mình để nở rồi, bây giờ mình khuấy đều nữa là có thể đem đi chiên. Mình thêm một bí quyết nữa để giúp vỏ bột giòn hơn. Mình sẽ cho vào đây khoảng 1 muỗng cà phê nước cốt chanh, hoặc là giấm ăn loại 5% cũng được. Đây chính là cái bước giúp cho vỏ bột nó giòn nè, và không có bị hôi mùi bột. Bây giờ khuấy đều phần bột này lên. Bột này sẽ có cái dạng hơi sền sệt vậy nè, chứ không có quá loãng. Đậu xanh thì mình thấy cũng vừa bột luôn. Bánh tôm này thì mình sẽ chiên bằng cái sạn, và cái sạn này các bạn ngâm nóng ở trong dầu 5 đến 10 phút cho nó đừng có bị dính. Và cái sạn còn đang nóng nè, các bạn múc bột lên. Một lớp rải đều hình tròn và thật là mỏng, càng mỏng thì cái bánh càng giòn. Và gấp phần tép hoặc là tôm mình để lên trên. Rải đều ra. Cái bánh này các bạn làm tép nhỏ nhỏ, mình ăn nó giòn ngon. Cho thêm phần đậu xanh lên. Chiên ở mức lửa trung bình thôi. Các bạn cho vô để cho nó vàng. Nếu mà chiên lửa áp quá thì nó sẽ bị khét, mà bột nó chưa chín, tép nó cũng chưa chín á. Cái mới đầu tiên thì các bạn lấy đũa nè, mình đỡ nó lên, tại vì mới thì nó chưa có được tróc lắm, chiên 2-3 cái thì nó sẽ tróc à. Rồi tiếp tục nha, cũng rải một lớp thật là mỏng lên trên cái sạn, cho tép lên trên. Nếu như mà con tép bự quá thì các bạn sẽ lột vỏ mình bỏ đi, để chiên nó không có bị sạm phần vỏ. Cái kia nó cũng vàng đều rồi, bây giờ các bạn cho tiếp cái thứ hai vô và để chiên tiếp tục. Cái bánh nào mà các bạn thấy nó vàng đều thì mình vớt nó lên nha. Chiên chảo lớn hơn thì các bạn có thể chiên nhiều hơn cùng lúc. Vớt lên cho nó ráo dầu. Và cũng tương tự các bạn cho tiếp những cái bánh còn lại vô. Cái bánh này nó vàng đều rồi nè, mình sẽ lấy lên luôn.
Chiên từ từ á, chút tự động nó sẽ bung ra vậy nè, nó không có bị dính cái sạn nữa. Chiên xong rồi thì các bạn cho nó ráo dầu ha, để qua cái rây hoặc là mình để lên cái gỗ á, cho nó ráo cái phần dầu bánh, hoặc là mình để lên miếng giấy thấm dầu. Xong rồi các bạn hãy xấp nó qua dĩa. Làm vậy thì dầu nó không có bị động trong bánh, mình ăn nó không có bị ngán. Khi dầu đã ráo rồi, cái bánh này nó không có bị ngấm dầu đâu, giòn gụm luôn. Ăn cùng với nước mắm chua ngọt, mình pha tỷ lệ 1 mắm 1 đường và 3 nước sôi, thêm chanh nữa, tỏi ớt băm. Ăn cùng thì có thể ăn thêm dưa leo, rau cải, cuốn, bánh tôm hay là bánh tép chiên với lớp bột giòn ngon nè. Mình cho thêm cái nước có ga thì các bạn thấy cái phần bột nó giòn lắm mà nó thơm nữa. Tép nhỏ nhỏ vậy nè, ăn cái vỏ nó giòn. Cái viền càng mỏng, bột càng giòn ngon. Bên trong thì nó có độ giòn và có độ xốp, không có giòn rụm nha. Nếu mà các bạn thích giòn rụm luôn á, thì làm cái miếng bánh thật là mỏng luôn. Ăn mà nó có cái lớp bột bột thì nó cũng ngon hơn là giòn rụm ở chính giữa. Bên ngoài viền thì nó giòn rụm rồi. Ăn không thì nó giòn ngon và nó cũng đậm đà. Chấm thêm chút xíu nước mắm, chua chua ngọt ngọt và nó có cái độ cay thì nó sẽ đậm đà hơn so với các bạn ăn không. Hoặc là mình cuốn thêm chút xíu đồ chua nè, dưa leo, rau cải hoặc là rau thơm, cuốn cùng chấm nước mắm ăn thì nó sẽ ngon hơn, nó không có bị ngán. Bánh này thì các bạn cũng có thể ăn cùng với bún á, mình làm thêm nước ăn cùng với bún ha, rồi mình cắt thêm một ít rau lên trên, dưa leo nè, hoặc là nấu nước súp, nước lèo mình ăn cùng cũng ngon nữa. Bánh tôm này dễ ăn lắm mà cũng dễ làm nữa, giòn rụm luôn. Gia vị mình nêm cái bánh vừa miệng thì mình ăn nó cũng hấp dẫn hơn so với các bạn mà nêm nó hơi lạc lạc. Ăn cái bánh này thì mình thấy không có bị ngán khi mà mình kèm thêm dưa leo hoặc là rau nè. Ăn không thì ăn chơi, ăn sẽ ít hơn, còn các bạn ăn với rau thì mình ăn được nhiều. Làm nhiều thì mình ăn trong bữa cơm luôn, khỏi cần nấu cơm, thay thế bữa cơm vừa ngon miệng mà cũng đầy đủ dinh dưỡng nữa. Lớp bột rất là giòn và mình để được vài tiếng ăn vẫn giòn luôn nha. Và đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh tôm chiên. Đừng quên đăng ký kênh để nhận các video mỗi ngày, xem kênh ủng hộ mình nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.